everyone, welcome back to Vietnamese grammar and vocabulary lessons. In today's video, we will learn something very simple but quite useful. The preposition word de. De as a preposition means except, other than, or not including. For example, Em thích tất cả các loại trái cây, trừ sầu riêng. if you want to express and emphasize exclusiveness, then you can use de in combination with chỉ and ngoại. So we have de, chỉ de, and ngoại de. They all mean the same thing. For example, Em thích tất cả các loại trái cây, chỉ trừ sầu riêng. Em thích tất cả các loại trái cây, ngoại trừ sầu riêng. now let's watch a short skit together and see how else we can use the preposition word de. Mua gì con? Cho con là bánh mì đầy đủ luôn đúng không? Dạ, trừ ớt, rau, chả, pate, với thịt. Bánh mì nước tương của con 15 nè. Cà thẻ cho con. No! God, please, no! No! Kể mọi người nghe, mọi người. Đúng là chuyến đi bão táp. Không ai thèm nghe em nói chuyện, chỉ trừ anh. Sang trái, 1, 2, 3, sang trái! Dòng người vội vàng nước vàng. Em nói gặp con nhỏ không đang muốn gì 15 nhưng mà nó cà thẻ. Ngoại trừ mình, ở đây ai cũng có đôi có cặp. Chán chả buồn nói. That is all we have for today's lesson. Thank you so much for watching. I hope that from now onwards you guys will start using de, chỉ de, and ngoại de whenever you want to express deception. There are so many more ways to use the preposition word de, so stay tuned and we'll see you all again in the next video about de. Don't forget to like, share, and subscribe for more videos. Thank you, and we'll see you all again.